Truy cập xác thực, hồ sơ mã hóa cấp S. Nguồn dữ liệu, hệ thống Black Vault AIST. Phân tích thực thể bắt đầu. Mọi thông tin sau đây được phân loại tuyệt mật, không dành cho đối tượng không thuộc hệ thống cấp quyền G. Hồ sơ thực thể Xenomorph. Mã thực thể XN7942. Phân loại ký sinh chiến lược, cấp nguy cơ S5. Tầng thực tại ghi nhận I4713Z, IAVP204, IMAV89, IDCX. Thời điểm lần đầu xác nhận năm 2179 theo chuẩn thời tuyến I4713Z. Khối xử lý Research, Experiment, Secure, Terminate. Giao thức áp dụng T05, Voicing. Phân khu liên không gian liên quan Helix Cradle, cho Station, Black Sanctum. Tình trạng hiện tại không tồn tại vật lý tại bất kỳ tầng nào thuộc AIST Prime. XN7942 thường được gọi là Xenomorph, là một thực thể ký sinh ngoài chuẩn mực được AIST xếp loại nguy cơ S5. Với khả năng sinh sản nội ký sinh, máu axit cấp phân tử và trí thông minh phản xạ vượt trội, Xenomorph không phải một sinh vật đơn lẻ mà là chuỗi sinh học mang tính tái tạo vũ khí. Cấu trúc và đặc điểm sinh học. Qua phân tích hình ảnh ghi nhận từ các thiết bị quan sát trực tiếp cho thấy Xenomorph cao trung bình từ 2,2 đến 2,5 mét khi đứng thẳng. Cơ thể mang màu đen tuyền, bề mặt có kết cấu bóng loáng giống kim loại hữu cơ, có khả năng hấp thụ và phản chiếu ánh sáng yếu. Phần đầu dài và thon với hộp sọ hình bầu dục kéo dài về phía sau, bên ngoài là lớp vỏ chitin dày, trong suốt hoặc hơi mờ ở một số cá thể. Dù không có mắt, thực thể này lại có hệ thống cảm nhận phức tạp, phản ứng nhạy bén với chuyển động và âm thanh. Thực thể có hàm kép đặc trưng, gồm hàm chính bên ngoài và hàm phụ bên trong, có thể vươn ra đột ngột để đâm xuyên mục tiêu. Chi trước dài, cơ bắp phát triển với các ngón tay dài sắc nhọn, chi sau khỏe, cho phép thực thể di chuyển linh hoạt với tốc độ cao và nhảy xa. Phía sau lưng thực thể là từ 2 đến 4 ống lớn, dù chưa ghi nhận chức năng rõ ràng, nhưng giả thuyết cho rằng các ống này có thể đóng vai trò như cơ quan tản nhiệt, tương tự như vây lưng của thằn lằn hay các bộ phận khuếch tán nhiệt của tàu vũ trụ. Đây có thể là cách sinh vật này duy trì cân bằng nhiệt độ trong các môi trường khắc nghiệt hoặc là cơ quan trao đổi sinh hóa, nơi Xenomorph có thể hấp thụ, lọc hoặc thải ra những hợp chất cần thiết khi tồn tại trong môi trường có khí độc hoặc áp suất bất thường. Ngoài móng vuốt, thực thể còn có một đuôi dài, linh hoạt, với một mũi nhọn sắc bén giống ngọn giáo ở cuối đuôi. Vòng đời và cơ chế sinh sản. Qua quan sát tại các vũ trụ song song và mô hình giả lập AI, vòng đời của Xenomorph có thể chia thành 4 giai đoạn chính. Giai đoạn 1, trứng và phôi. Giai đoạn đầu tiên trong vòng đời của Xenomorph là một quả trứng với lớp vỏ mềm và cơ chế cảm ứng sinh học, chỉ mở nắp khi phát hiện vật chủ phù hợp. Khi trứng nở, phết HG, một sinh vật giống nhện, sẽ bám vào mặt nạn nhân, gây mê bằng enzyme sinh học rồi cấy phôi. Qua thực nghiệm, mọi hành vi tác động vật lý lên phết HG giai đoạn này đều bị phản ứng lại. Phết HG sẽ siết chặt khí quản và hộp sọ, gây thiếu oxy và vỡ sọ nếu bị cưỡng chế gỡ bỏ. Sau khoảng 8 giờ, ghi nhận phết HG rơi ra khỏi mặt vật chủ và chết. Bộ phận nghiên cứu phôi sinh học tại chi nhánh AIST Labo M12 giả định rằng phết HG hoạt động như một cơ thể sinh học bán tự trị, có thể điều chỉnh thời gian bám theo tần suất nhịp tim và độ bão hòa oxy của vật chủ. Điều này giúp tối ưu thời điểm tách rời để tránh bị phát hiện, đồng thời giảm thiểu nguy cơ vật chủ tử vong trước khi phôi hoàn chỉnh. Điều đặc biệt là phôi Xenomorph có khả năng đồng bộ gen với vật chủ. Cơ chế này khiến Xenomorph ngay lập tức thích ứng với môi trường quen thuộc của vật chủ, đồng thời tạo ra nhiều chủng loại Xenomorph khác nhau tùy theo giống loài vật chủ ký sinh. Giai đoạn 2, Chestburster. Chestburster là một sinh vật nhỏ dài khoảng 30 cm, đầu tròn và da trắng đục, chi trước chưa phát triển nhưng có thể di chuyển khá nhanh bằng chi sau. Chestburster phát triển từ phôi được cấy, phá vỡ lồng ngực vật chủ để thoát ra. Quá trình này gây đau đớn cùng cực cho vật chủ, có thể kéo dài khoảng 5 đến 15 phút và kết thúc bằng cái chết với tỷ lệ 100%. Lý giải cho nguyên nhân Chestburster chỉ phát triển trong lồng ngực thay vì tử cung hay dạ dày. Một giả thuyết cho rằng do cấu trúc cơ hoành, tim, phổi cung cấp lượng máu, oxy và nhiệt ổn định tối đa đã trở thành môi trường lý tưởng cho tăng trưởng tế bào nhanh. Vị trí này cũng gần trung khu thần kinh trung ương, cho phép tiếp cận chất dẫn truyền thần kinh để kích thích hình thành hệ cảm giác và phản xạ. Do đó, lồng ngực trở thành một tổ ảo sinh học, nơi phôi được nuôi lớn bằng sinh học thần kinh và nhiệt nội tạng. Giai đoạn 3, kén sinh học. Sau khi thoát ra khỏi cơ thể vật chủ ở dạng Chestburster, thực thể này sẽ lẩn trốn, tìm một nơi đủ an toàn để tiến vào giai đoạn kén sinh học,
một chu kỳ ẩn thân tự bao bọc bằng lớp màng sinh học dày, thường kéo dài từ 1 đến 3 giờ. Bên trong kén diễn ra quá trình phân bào cấp tốc, hình thành mô giáp, xương ngoài và hệ thần kinh hoàn chỉnh, tương tự giai đoạn nhộng ở côn trùng. Không chỉ phát triển hình thái cao cấp hơn, kén còn là nơi bảo vệ cho chestburster, vốn lúc này khá yếu. Các tác nhân vật lý lên kén có thể khiến dung dịch gần giống nước ối kết hợp axit đậm đặc phun ra như một cơ chế tự vệ, gây sát thương nghiêm trọng, thậm chí là tử vong. Sau giai đoạn này, thực thể thoát ra sẽ mang năng lực chiến đấu vượt trội hơn nhiều so với dạng chestburster. Giai đoạn 4, trưởng thành. Khi mới thoát kén, Xenomorph ở dạng trưởng thành cơ bản được gọi là drone, đóng vai trò như công nhân trong tổ chức xã hội bầy đàn. Dù vẫn còn tương đối non, drone đã sở hữu đầy đủ hệ vũ khí sinh học và phản xạ thần kinh hoàn chỉnh. Trong một số trường hợp, drone có thể phát triển trực tiếp thành các biến thể chiến đấu mạnh mẽ hơn như Runner, Spitter hay Warrior khi bị kích thích bởi pheromone của Queen hoặc phải đối mặt với môi trường nguy hiểm. Một giả thuyết được các nhà nghiên cứu AIST đưa ra là drone có thể tự kích hoạt chuỗi gen ẩn để biến đổi thành Queen, trong trường hợp không phát hiện được Queen hiện diện trong khu vực từ 24 đến 72 giờ. Cơ chế này tương tự quá trình chuyển đổi chức năng trong quần thể kiến hoặc ong, nơi một số cá thể cái có thể đảm nhận vai trò sinh sản trong điều kiện đặc biệt. Trên thực tế, các quan sát tại tầng thực tại IAVT-204 cho thấy một drone đơn lẻ đã hình thành ổ trứng sau 96 giờ mà không có Queen hoặc drone khác hiện diện, đánh dấu khả năng tự sinh sản vô tính có định hướng, điều chưa từng thấy trong các loài sinh vật ký sinh cấp cao. Tiến hóa đặc biệt, Queen. Tiến hóa cuối cùng trong vòng đời của Xenomorph là Queen, thể mẹ sinh sản cấp cao. Với chiều cao trung bình 4,5 đến 6,2 mét, khối lượng lên tới hơn 3 tấn, Queen không chỉ là trung tâm sinh sản mà còn là hạt nhân chiến lược của toàn bộ tổ Xenomorph. Không như drone hoạt động độc lập, Queen điều phối bằng pheromone đặc biệt, thiết lập cấu trúc xã hội theo mô hình thần kinh tập trung. Một số nhà khoa học tại AIST cho rằng Queen vận hành như một lò phản ứng sinh học sống, tức cơ thể Queen không chỉ duy trì sự sống mà còn có thể tổng hợp vật chất từ nhiệt, dao động sinh học hoặc thậm chí năng lượng vi sinh học phát sinh từ dao động thần kinh cao cấp, thường thấy ở sinh vật có nhận thức. Điều này mở ra giả thuyết về việc Xenomorph Queen là hệ sinh học mở, có khả năng tương tác với tầng thông tin phi vật lý, vượt xa định nghĩa sinh vật truyền thống. Hệ vũ khí sinh học. Hệ vũ khí sinh học của Xenomorph là điểm then chốt khiến nó trở thành mối đe dọa thực sự. Đầu tiên là chiếc đuôi dài đến 2,3 mét, có cấu trúc giống như một mũi giáo với cạnh răng cưa. Đuôi này có thể xiên xuyên giáp nhẹ, giữ chặt con mồi hoặc chém ngược trong cận chiến. Trong một thử nghiệm mô phỏng, đầu đuôi của nó có thể xuyên thủng tấm thép dày 18 mm. Tiếp đến là hệ móng vuốt được cấu tạo từ hợp chất cứng hơn titanium tới 40%, có khả năng xé rách lớp giáp cá nhân cấp quân sự, đồng thời bám trụ trên trần và tường như nhện hoặc thằn lằn. Đáng sợ nhất là chiếc lưỡi phụ nằm trong miệng, một cấu trúc dạng piston thủy lực có thể phóng ra với tốc độ lên đến 8 mét trên giây, đủ để đâm xuyên hộp sọ nạn nhân trong cự ly dưới 1,2 mét. Lưỡi phụ còn được bao bọc bằng enzyme đặc biệt nhằm đông máu tức thời, giảm thiểu nguy cơ máu văng ra khi tiếp xúc gần. Đặc điểm nguy hiểm khác là máu axit áp suất cao, thứ vũ khí vừa phòng thủ, vừa mang tính răn đe. Khi bị đe dọa, Xenomorph có thể chủ động gây tổn thương bản thân để phun axit vào kẻ thù, tạo chiến lược tự hủy cực đoan nhằm tấn công trả đũa. Trong quá trình giải phẫu sinh vật, ghi nhận 3 nhân sự bị thương bỏng đặc biệt nghiêm trọng, hàng loạt dụng cụ giải phẫu bị phá hủy hoàn toàn khi tiếp xúc với máu axit. Chỉ khi đưa vào các dụng cụ và trang bị bảo hộ chống ăn mòn cấp cao, quy trình giải phẫu mới có thể tiếp tục. Hành vi và tổ chức xã hội. Về hành vi, Xenomorph hoạt động theo mô hình bầy đàn dạng tổ ong, có sự phân tầng chức năng với mỗi cá thể drone, warrior hay queen. Dù không có ngôn ngữ, chúng vẫn có khả năng phối hợp săn mồi, học hỏi hành vi mới và tránh các loại bẫy thông thường. Chúng đặc biệt nhạy với nhiệt độ, tín hiệu pheromone và dao động CO2, khiến con người trở thành mục tiêu lý tưởng. Phân tích mô não của Xenomorph cho thấy nó có cấu trúc hạch hạnh nhân mở rộng, giúp tăng phản xạ sinh tồn và chiến đấu. Xenomorph có khả năng học hỏi nhanh chóng sau mỗi lần thất bại, từ việc dụ con người vào bẫy, cắt điện, đến việc phá khóa phòng giam. Quan trọng hơn, chúng không săn mồi vì đói, mà vì mục đích duy nhất, sinh sản. Về trí thông minh, Xenomorph dạng trưởng thành thể hiện trí thông minh vượt trội không chỉ khi đi theo bầy đàn mà cả khi hoạt động đơn lẻ. Trường hợp đơn lẻ, qua hồ sơ vụ việc E7942 Alpha, một cá thể Warrior đơn lẻ từng cố tình tạo ra các tiếng động giả, đập phá hoặc làm rơi đồ vật để dụ nhân sự an ninh của khu vực cho Station vào một địa điểm có lợi cho nó. Khi đối phương mắc bẫy,
thực thể thực hiện tấn công nhanh gọn và rút lui ngay lập tức để tránh phản ứng trả đũa của các nhóm chi viện. Trường hợp hành động theo đàn, trong sự cố E7942 Delta, một đàn Warrior khoảng 5 cá thể đã phối hợp để bao vây và cô lập các mục tiêu trong không gian kín, khu vực nhà kho E-Station. Hình ảnh trích xuất cho thấy các cá thể này phối hợp ăn ý theo một đội hình rõ ràng, sử dụng chiến thuật chia nhỏ lực lượng đối phương, từng bước dồn ép mục tiêu vào các góc chết để vô hiệu hóa khả năng phòng thủ hiệu quả. Dù vận hành theo cấu trúc bầy đàn dạng tổ ong, tổ chức của Xenomorph không dựa trên giao tiếp xã hội hay học hỏi cộng đồng, mà hoàn toàn được điều hướng bằng mã di truyền và pheromone bản năng, một cộng đồng sinh học không ý thức. Giả thuyết được đưa ra bởi phần lớn nghiên cứu viên cho rằng Xenomorph có thể là sản phẩm nhân tạo, một dạng vũ khí sinh học của nền văn minh cổ đại đã tuyệt chủng. Tuy nhiên, theo quan điểm phản biện của tiến sĩ Ethan Vaga, cố vấn sinh học tiến hóa liên hành tinh, Xenomorph là sản phẩm của tiến hóa vũ trụ phi nhân loại. Ý kiến của R5, khối Experiment. Dù đã thực hiện các thí nghiệm hạn chế, mọi can thiệp thần kinh cấp thấp đều thất bại sau 17 đến 28 phút. Mô sống có cơ chế tái hoạt và tăng kháng cấp số nhân khi bị can thiệp cục bộ. Hệ gen còn biểu hiện phản xạ chủ động khi cảm nhận can thiệp. Điều này vượt xa khái niệm phản xạ sinh tồn thông thường. Khuyến nghị không tiếp tục thử nghiệm sinh học trên thể Queen. Đề xuất chuyển sang nghiên cứu thông tin phi vật lý hoặc di sản pheromone thông qua drone chết. Ý kiến của L5, khối CQ. Mọi biện pháp phong tỏa vật lý đều bị vô hiệu hóa khi Queen hiện diện. Axit sinh học làm tan kết cấu buồng giam, trong khi khả năng liên kết từ xa qua tín hiệu không xác định khiến các drone bên ngoài vẫn hoạt động đồng bộ. Các neo thực tại Reality Anchor cũng không giữ được ổn định sau 48 giờ tiếp xúc liên tục với tín hiệu dao động sinh học từ Queen. Khuyến nghị không tiếp tục giữ thể Queen ở bất kỳ phân khu vật lý nào. Cần kích hoạt giao thức Terminate quy mô tầng cấp T05. Ý kiến của R5, khối Terminate. Với khả năng lan truyền, tái sinh và liên kết phi vật lý, Xenomorph Queen là thực thể mang tiềm năng bẻ cong ổn định thực tại tại các tầng yếu. Dù chưa phá vỡ nhân quả hoặc thao túng thời gian, dấu hiệu ảnh hưởng lên hạ tầng vật lý tầng IAVP204 cho thấy rủi ro mở rộng nếu không triệt tiêu hoàn toàn. Khuyến nghị kích hoạt giao thức T05 Voicing nhằm tiêu trừ toàn bộ cấu trúc tồn tại của bản thể Queen ra khỏi lớp vật lý và thông tin tại tầng sở tại, không giữ lại mẫu sống. Tổng kết từ Hội đồng R5. Sau khi đánh giá liên ngành từ các khối Research, Experiment, CQ và Terminate, tổ chức AIST kết luận rằng Xenomorph Queen là thực thể cấp S5, S6 không thể quản thúc, không thể nghiên cứu thêm và không thể đảm bảo cô lập an toàn. Giao thức được kích hoạt T05 Voicing. Mọi dữ liệu liên quan đến bản thể Queen bị tiêu trừ sẽ được xử lý tiếp tại cho Station nếu phát hiện tàn dư tri thức sau khi voi hóa. Xenomorph không phải thực thể duy nhất mang tính đồng hóa và biến đổi. Trong hồ sơ tiếp theo, chúng tôi sẽ mở khóa dữ liệu về một mối đe dọa khác. Một thứ không có hình dạng cố định, không có điểm yếu rõ ràng. Nó tồn tại trong băng tuyết và nó có thể là bất cứ ai. Tên mã TD82NC, thường gọi giờ thinh. Dữ liệu trình bày trong video thuộc hệ thống giả lập sáng tạo. Mọi thực thể, sự kiện hoặc tổ chức nêu trên, dù dựa trên tài liệu văn hóa đại chúng, đều được tái cấu trúc theo logic riêng của IST. Kênh không sở hữu quyền khai thác thương mại đối với các tác phẩm gốc. Mọi nội dung chỉ mang mục đích sáng tạo, phân tích và chia sẻ cộng đồng, không vi phạm hoặc đại diện cho bất kỳ tổ chức nào trong thế giới thực. AIST cảm ơn bạn đã đồng hành trong quá trình phân tích thực thể. Hãy nhớ, không phải mọi sinh vật đều có thể được hiểu, nhưng mọi thứ đều có thể được ghi nhận. Cho đến lần phân tích tiếp theo, hãy giữ nguyên lý trí và đừng tin vào mọi thứ mà bạn mơ thấy. Nếu bạn thấy những phân tích như thế này hữu ích và thú vị, hãy đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ để giúp AIST lan truyền tri thức đến những tầng thực tại khác.